Tôi nghĩ cậu ấy là điểm nổi bật nhất của Argentina. Tất cả đều biết cậu ấy sẽ trở thành cầu thủ xuất sắc nhất thế giới. Cậu ấy là một cầu thủ đặc biệt. Tôi nghĩ anh ấy là cầu thủ xuất sắc nhất trong lịch sử. Tôi nghĩ đó là món quà Chúa dành cho cậu ấy. Giấc mơ của tôi là trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp. Thế kỷ 20 tồn tại một tranh luận nhỏ. Tại quốc gia của mình, ông được biết đến là Dios, Chúa Trời. Diego Maradona được các cổ động viên của Argentina tôn thờ như là cầu thủ xuất sắc nhất thế giới từng được sinh ra. Nhưng khi thiên niên kỷ mới đến, Maradona, biểu tượng của bóng đá tại quê hương bị đe dọa, Argentina đã tìm ra một số người mới. Và bây giờ là Messi. Anh tăng tốc, Messi, một bàn thắng không tưởng của Messi. Một trong những tài năng bóng đá chói sáng nhất từng được chứng kiến. Không thể tưởng tượng được trên thế giới có ai không biết đến Lionel Messi. Được sinh ra ở Rosario tháng 6 năm 1987, ở tuổi 11, Messi đã là ngôi sao sáng của câu lạc bộ địa phương Newell's Old Boys và là thành viên đội trẻ, một đội bóng chỉ thua có một lần trong 4 năm. Cả hai đội Newell's và River Plate đều khao khát có được chữ ký của anh, nhưng có một vấn đề rất kỳ lạ. Anh bị chẩn đoán có vấn đề vào môn tăng trưởng và để có được chiều cao tự nhiên, anh phải được điều trị hàng tháng với chi phí 1.000 đô la. Cả hai câu lạc bộ đều không thể chi trả chi phí này, nhưng Jose Maria Minguella, tuyển trạch viên của Barca lại nghĩ khác. Tôi phát hiện ra Messi thông qua những quan hệ của mình khi tôi làm việc tại Argentina, và lúc đó tôi đang theo dõi những vấn đề khác. Các cầu thủ khác tại học viện tên là Marca, họ gửi cho tôi một băng video, và bạn có thể xem được những điều thần kỳ cô ấy đã làm. Cứ như thể bóng bị dính vào chân cậu ta. Ngay bây giờ vẫn thế, nhưng lúc đó với một cậu bé ở tuổi 12 hay 13 thì đó là một sự kinh ngạc. Cuối cùng, Barca đã chọn cậu ấy. Nơi học tập mới của Messi là La Masia, học viện đào tạo trẻ nổi tiếng của người khổng lồ xứ Catalan. Và cùng với những ngôi sao tương lai khác như Vandes, Iniesta, Puyol và Xavi, Messi đã thấm nhuần triết lý bóng đá của Barca. Tôi đến đây khi 13 tuổi. Tôi đến cùng gia đình. Tôi đã có thời gian ở La Masia nhưng không sống tại đó. Tôi sống cùng cha và anh trai trong một căn hộ và luyện tập cùng các cậu bé khác tại La Masia. Hàng ngày tôi đến đó và dùng bữa tại đó. Điều này giúp tôi có thể thích nghi tốt và mọi thứ trở nên dễ dàng hơn. Nó đã giúp tôi rất nhiều. Tôi là huấn luyện viên đầu tiên của cậu ta. Mùa bóng năm 2000-2001, tôi là huấn luyện viên nhóm cầu thủ U14 và đó là lúc cậu ta đến tập thử, ngày trước Giáng sinh. Tôi không nhớ rõ lắm, tầm tháng 10, 11 hay 12 gì đó của năm 2000. Tôi đã làm việc với thế hệ sinh năm 1987 như Cesc Fabregas, Gerard Piqué và rất nhiều cầu thủ khác. Những người bây giờ đang thi đấu tại khắp nơi trên thế giới ở đẳng cấp cao nhất, và Messi xuất hiện. Chúng tôi đều nhận ra trước mắt mình là cầu thủ xuất sắc trong tương lai. And then came Lionel Messi, and everyone realized that we were due for one great player. Cựu chủ tịch của Barca Juan Laporta luôn đặt La Masia làm trọng tâm của mình, trong khi Real Madrid luôn đi theo hình mẫu giải ngân hà và mua thành công. Đội bóng xứ Catalan lại xây dựng sức mạnh từ các sản phẩm của câu lạc bộ. Nhưng mặc dù tài năng của anh trên sân đã quá rõ ràng, vẫn tồn tại ở một câu hỏi về đạo đức. Tôi phải nói thật là sự tranh luận này chưa bao giờ về góc độ chuyên môn. Nó hoàn toàn là về vấn đề nhân đạo. Vì thời điểm đó, nghe giống như 30 hay 40 năm trước, trong khi tôi đang nói đây chỉ là 10 hay 11 năm trước mà thôi. Sẽ không bình thường khi đem một cầu thủ 14 tuổi từ Argentina đến Barcelona. Vì thế cha của Messi đã đi cùng con đến Tây Ban Nha.
Lúc đó có tin đồn là có một cầu thủ trẻ rất đặc biệt ở học viện. Vì thế chúng tôi đến đó để theo dõi cậu ấy. Tôi nhớ cậu ấy đã ghi 4 bàn chỉ sau 14 phút trong một trận đấu. Vì thế chúng tôi muốn chính thức có cậu ấy. Khi cậu ấy 16 tuổi, lần đầu tiên chúng tôi đã ký hợp đồng chuyên nghiệp với cậu ta. Ngay khi tôi gặp anh ấy lúc 14 tuổi, anh ấy đã là một cầu thủ xuất sắc. Và câu hỏi duy nhất là liệu anh ấy có thể thi đấu ở đẳng cấp chuyên nghiệp khi mới 14 tuổi hay không? Anh ấy đã hiện rõ điều đó và mọi người biết rằng anh ấy là cầu thủ hay nhất thế giới. Mỗi khi Messi thi đấu ở học viện, chúng tôi đều đến xem vì cậu ấy rất đặc biệt. Chúng tôi đều tin rằng cậu ấy là một tài năng lớn. Nhưng hiển nhiên, bạn cần phải nỗ lực. Và cậu ấy được đôn lên đội 1 khi mới chỉ 16 tuổi. Đó là một quyết định chính xác của Frank Rijkaard và Tishiki Berigistan. Và ban quản trị cũng đồn hộ học viên. Học viện chính là nền tảng cho hình mẫu của câu lạc bộ. May mắn cho Messi là còn có một cầu thủ Nam Mỹ nữa trong đội, Ronaldinho. Cầu thủ từng được một lần vinh danh là cầu thủ xuất sắc nhất thế giới. Ở Catalan, chàng trai trẻ người Argentina đã có thêm một đồng đội thân thiết. Tôi đã từng chứng kiến cậu ấy thi đấu cho đội trẻ, tất cả chúng tôi. Và rồi cậu ấy cùng tập luyện với chúng tôi. Tôi nhớ trận đầu tiên của cậu ấy. Tôi thật may mắn đã hỗ trợ cậu ấy ghi bàn thắng đầu tiên. Cậu ấy là một người bạn thân thiết và thật tuyệt khi được chứng kiến cậu ấy đem lại sướng khởi cho những người yêu môn túc cầu giáo. Giữa hai người đó có sự liên hệ kỳ diệu. Ronaldinho hỗ trợ Messi và giúp cậu ấy, mà thật sự thì cả đội giúp cậu ấy. Nhưng Ronaldinho là điển hình nhất. Có điều tôi tin là cả đội ngay lập tức nhận ra chàng trai 16 tuổi đó sẽ trở nên xuất sắc nhất thế giới. Tôi cho là người đầu tiên nhận ra điều này chính là Ronaldinho. Vì Messi lúc này đã có thể làm nên những điều thần kỳ. Cậu ấy biết mọi thứ. Nhưng tài năng của cậu ta không chỉ là dẫn bóng, không chỉ là kỹ thuật hay tốc độ. Cậu ấy còn có những mục tiêu lớn. Cậu ấy cũng là người chiến thắng. Và cậu ấy yêu thích chơi bóng đá. Ronaldinho cũng vậy. Cậu ta luôn nở nụ cười khi thi đấu. Tất cả chúng tôi đều nhận thấy cậu ấy có khả năng lớn. Tôi khá may mắn khi được chứng kiến cậu ta từ khi cậu ấy còn ở đội trẻ, rồi cùng luyện tập và thi đấu. Mọi thứ cậu ấy làm đều là những gì chúng tôi mong muốn. Tôi cảm thấy hạnh phúc khi nhìn thấy người bạn mình tỏa sáng như vậy. Huấn luyện viên Frank Rijkaard đã để Messi thi đấu trận đầu tiên vào năm 2004. Ronaldinho là ngôi sao tại Nou Camp, nhưng Messi đã tự tạo nên tên tuổi của mình và ngày càng xuất hiện thường xuyên hơn. Anh là một trong số rất nhiều các cầu thủ xuất thân từ lò La Masia bắt đầu tạo nên sự đột phá. Cả Ronaldinho và Rijkaard đều đóng góp vào sự phát triển của anh. Và cho dù điều đó diễn ra chậm rãi, thì Messi vẫn là một điều đặc biệt, bằng chứng cho sự giáo dục anh được nhận cũng như tính cách của chính mình. Đội 1 của Barca năm nay rất mạnh và tôi nghĩ chúng tôi sẽ có những thành công lớn. Sẽ có nhiều trận đấu và sẽ có những cơ hội cho các cầu thủ như tôi để chơi tại đội 1 mùa giải năm nay. Không khí tại sân nhà rất tuyệt vời. Tôi nghĩ điều đó giúp ích cho Barca và cả Messi. Cậu ấy là người khá nhạy cảm. Cậu ấy lúc này hay trước kia đều rất khiêm tốn, dù bây giờ đã là một cầu thủ nổi tiếng. Nhưng hãy nhớ, từ khi còn bé, cậu ấy đã xuất sắc như bây giờ. Cậu ấy thực sự rất tuyệt. Năm 2005, Messi được gọi vào tuyển quốc gia thi đấu tại giải vô địch giải trẻ Nam Mỹ tại Colombia. Tại đây, những màn trình diễn của anh đã giúp anh lọt vào đội tuyển trẻ thi đấu tại giải vô địch giải trẻ thế giới ở Hà Lan. Argentina đã đăng quang và Messi có 6 bàn thắng. Danh tiếng của anh ngày một tăng. Năm 2006 là một năm không may mắn trong sự nghiệp. Anh bị chấn thương và bỏ lỡ cơ hội thi đấu trận Barca thắng Arsenal tại Champions League và tại World Cup ở Đức. Anh cũng không có cơ hội tỏa sáng khi Argentina gục ngã tại vòng tứ kết. Vẫn như mọi khi ở Argentina, mỗi khi có một cầu thủ trẻ có tài năng sáng chói đều được gắn với cái tên Maradona thứ hai và Messi cũng vậy. Nhưng lần này, có vẻ như người Argentina đã tìm được một thần tượng mới. Anh giành giải quả bóng đồng năm 2007 và danh hiệu đó chứng minh cho sự thăng tiến của Messi. Sự so sánh giữa anh và Maradona ngày một tăng. Rõ ràng nhất
là sau khi anh xé nát hàng phòng thủ của Getafe trong trận đấu tranh giải Cúp Tây Ban Nha để ghi một trong những bàn thắng ấn tượng nhất được thực hiện tại đây. Thật kỳ lạ là nó làm người ta gợi nhớ lại bàn thắng của Maradona và lứa tuyển Anh tại World Cup năm 1986. Lúc này Messi có thể khẳng định mình là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất. Cậu ấy mới chỉ là một anh chàng trẻ tuổi khi tôi tới đó, và tôi chứng kiến cậu ta trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp trên sân đấu. Cậu ấy như là... Tất cả đều biết cậu ấy sẽ trở thành cầu thủ hay nhất thế giới. Mọi người đều nói về điều này. Và cậu ấy đã thể hiện xứng đáng với những kỳ vọng về cậu ta. Đó là một thành công lớn. Cả cái cách cậu ấy đã làm được điều đó nữa, cái cách cậu ấy cư xử, tôi nghĩ đó là hình mẫu của mọi người. Tôi không theo dõi tất cả các cầu thủ, nhưng với Messi thì hiển nhiên, và khả năng xoay chuyển cục diện của trận đấu của cậu ấy thì là kinh điển. Mùa bóng sau đó, Messi trở thành cầu thủ thường xuyên có trong đội hình chính tại Nou Camp. Anh đã ghi 14 bàn sau 26 trận, gồm một cú hat-trick vào lưới Real Madrid trong trận El Clasico. Mùa hè năm 2008, Messi đến Bắc Kinh và là nhân tố chủ chốt của tuyển Olympic Argentina đoạt huy chương vàng Thế vận hội, danh hiệu quốc tế đầu tiên, và tấm huy chương đó là bệ phóng cho những thành công tiếp theo. Quay trở lại Tây Ban Nha, Pep Guardiola, thành tân huấn luyện viên của Barca, là thành viên của đội Barca giành chức vô địch European Cup năm 1992. Ông đã chuyển từ vị trí huấn luyện viên đội Barcelona B lên đội hình 1 và ông vua của bóng đá châu Âu được tái sinh. Rất tuyệt, từ cái ngày đầu tiên ông ấy đến. 4 năm, đó là thời gian tuyệt nhất, không chỉ với tôi mà với cả đội bóng. Ông ấy luôn là một huấn luyện viên dễ gần. Ông ấy chăm sóc chúng tôi cả trong và ngoài sân cỏ. Thật tuyệt khi có ông ấy ở đây. Mới chỉ 21 tuổi, tài năng thiên bẩm của Messi lộ rõ. Nhưng với sự dìu dắt của Guardiola, anh trở thành cầu thủ đẳng cấp và đem đến càng nhiều những màn trình diễn đỉnh cao. Ngay tại thời điểm Guardiola đến với đội bóng, tất cả chúng tôi biết rằng chúng tôi phải làm việc cật lực để giành các danh hiệu. Vượt qua mọi người, dẫn bóng, dắt bóng, đó là điều cậu ấy thích làm. Cậu ấy làm điều đó giỏi hơn bất cứ ai. Rồi bỗng nhiên cậu ấy đi trước cả đội. Messi không chỉ nghĩ đến chiến thắng một trận đấu nhất định, cậu ấy còn nghĩ đến giành lấy danh hiệu vô địch. Cậu ấy không đơn độc. Barca này là một đội bóng có nhiều cầu thủ đa quốc tịch và đều là những cầu thủ đẳng cấp cao. Nhiều người trong số 11 cầu thủ đội hình chính đã tốt nghiệp La Masia và thấm nhuần triết lý Tiki-taka. Đó là lối chơi giúp câu lạc bộ giành cú đúp danh hiệu vô địch quốc gia và cúp Tây Ban Nha trước khi đối đầu Man U trong trận chung kết Champions League, một trận đấu mà Messi đã là ngôi sao sáng nhất. Trận đó, dù trong 9 phút đầu, Pique và Van Dijk đã phải làm việc rất vất vả trước sự đe dọa của Cristiano Ronaldo, nhưng toàn bộ thời gian sau đó là bữa tiệc của chúng tôi. Ngay cả báo chí Anh Quốc và bản thân câu lạc bộ Man U cũng phải công nhận như thế. Chúng tôi đã thi đấu cực hay. Bàn thắng của Samuel Eto'o phút thứ 10 đã đem lại sức mạnh cho đội bóng xứ Catalan. Trong 20 phút còn lại của trận đấu, Messi đã ghi thêm bàn thắng thứ 2 để giành thắng lợi chung cuộc và trở thành vua phá lưới năm đó với 9 bàn thắng. Đó là danh hiệu vô địch châu Âu thứ 3 và thứ 2 trong 4 năm mà câu lạc bộ giành được. Messi và các đồng đội đã chinh phục mọi thử thách và đã tạo nên lịch sử của đội bóng Tây Ban Nha đầu tiên giành cú ăn ba. Điều làm cô ấy trở thành cầu thủ hay nhất thế giới là tài năng và tinh thần của cô ấy. Tôi chưa bao giờ thấy có cầu thủ trẻ nào mà lại khao khát được luyện tập và được huấn luyện như vậy. Tôi nhớ đã chứng kiến khi cô ấy hoàn thành bài tập và hôm sau lại vô cùng háo hức khi được luyện tập như thế. Messi ghi 38 bàn thắng mùa giải đó và giành danh hiệu quả bóng vàng lần đầu tiên, và đó cũng không phải là danh hiệu cuối cùng.
Tôi rất vinh dự khi được làm việc cùng Messi trước khi cậu ấy giành được giải thưởng của FIFA và danh hiệu quả bóng vàng. Tôi có bức ảnh của đêm hôm đó. Danh hiệu quả bóng vàng có ý nghĩa rất lớn đối với tôi. Tôi cũng tự hào về cậu ấy như những ai đã từng giúp đỡ cậu ấy. Lúc này, tôi nghĩ sẽ không công bằng khi nói đó là những gì tôi đã làm. Messi được sinh ra là để chơi bóng. Đó là giây phút đáng tự hào. Đó là một trong những trải nghiệm mà bạn luôn biết ơn. Tôi đã có trải nghiệm đó và tôi tự hào. Tất cả là nhờ bạn có Messi. Nó gần như là tất cả với tôi. Cứ 3 hay 4 ngày tôi lại thi đấu một trận và tôi đã suy nghĩ rất nhiều về trận đấu tiếp theo. Việc này chiếm rất nhiều thời gian của tôi. Đôi khi chúng tôi trò chuyện với nhau về những tài năng trong bóng đá. Nhưng điều tôi thực sự nghĩ là trong số đó, biết bao cầu thủ với năng khiếu thiên bẩm ở đẳng cấp đó, thì Messi và Maradona luôn là những tài năng lớn nhất. Đó chỉ là những hình mẫu của cầu thủ. Bạn đến nhà hàng và gọi một bữa thịnh soạn. Nhưng nếu những gia vị đó nó không tốt thì bữa ăn đó là một thảm họa. Messi chính là bữa chính và chúng tôi là những gia vị đó. Chúng tôi giúp bữa tiệc đó trở nên ngon hơn. Messi trở thành một trong những cầu thủ đắt giá nhất hành tinh và đi cùng danh tiếng là những lời ngợi ca. Nhưng gia đình cùng với sự giúp đỡ của các nhân viên tại La Masia đã giúp Messi luôn giữ đôi chân của mình trên mặt đất. Và ngoài sân bóng, bước tiến tiếp theo của chàng trai này là trở thành người chồng và một người cha. Rõ ràng trong đầu cậu ấy, gia đình tương lai của cậu ấy sẽ phụ thuộc vào sự thành công của cậu ta để họ có cuộc sống tốt hơn. Tôi nghĩ đó là áp lực và là áp lực cực lớn đối với một chàng trai trẻ. Nhưng trong trường hợp này, nó lại có tác dụng tích cực. Thường thì là không tốt khi bạn phải chịu áp lực đó khi còn quá trẻ. Nhưng cậu ấy là một đấu sĩ. Cậu ấy luôn suy nghĩ về bóng đá. Và đôi lúc tôi nghĩ cậu ấy cũng ngủ cùng trái bóng. Cậu ấy với quả bóng và ngược lại. Đó là cuộc sống của cậu ấy. Danh hiệu vô địch quốc gia năm 2010 và 2011 càng khẳng định Barca lúc này là câu lạc bộ xuất sắc nhất trong lịch sử. Thăng hoa với lối chơi của mình, đó là sự kết hợp của điệu tango Argentina và flamenco của Tây Ban Nha. Vì những gì chúng tôi đã đạt được, chúng tôi dành rất nhiều thời gian ở cạnh nhau. Có khi chúng tôi dành thời gian với nhau còn nhiều hơn cả với gia đình mình. Nó giúp chúng tôi đoàn kết và mạnh hơn. Nhưng lối chơi của Barca, của Messi không chỉ cần những tài năng thiên phú. Chúng tôi rất nghiêm túc khi luyện tập. Huấn luyện viên không bao giờ phải phàn nàn. Chúng tôi rất chuyên nghiệp. Tinh thần đó đã giúp đội tiếp tục lọt vào chung kết Champions League năm 2011. Đối thủ sừng sỏ Real Madrid đã bị loại ở bán kết với 2 bàn của Messi. Bàn thứ 2 trong số đó đã khẳng định tên tuổi của cầu thủ hay nhất thế giới. Siêu sao của Real, Ronaldo, đối thủ giành danh hiệu của Messi, đã phải khóc hận khi chứng kiến Barca tiến vào trận chung kết tại London. Tôi ở dãy dành cho phóng viên tại Wembley. Các fan của Barca cũng ngồi ở phía này, còn fan của Man U ở bên kia. Các cổ động viên của Man U đông nghịt, nhưng cũng có khu vực nhỏ dành cho các cổ động viên trung lập. Và tôi nhớ nghe thấy vài người thốt lên về Barca. Wow! Lối chơi của Barca đã thể hiện rõ chân lý của họ. Pedro ghi bàn mở tỷ số, nhưng Messi mới là cơn ác mộng của Man U. Messi đã có màn trình diễn tuyệt vời. Alex Ferguson để Park Ji-sung theo kèm cô ấy, nhưng Messi gần như đã loại bỏ anh ta, vượt qua anh ta với chỉ một cú xoay người. Cô ấy đã khiến anh ta trở nên bất lực. Park Ji-sung chẳng thể làm gì. Đúng là một màn trình diễn kinh điển. Bàn thắng thứ 53 của Messi giúp Barca dẫn 2-1.
Trước khi đôi chân khéo léo của anh ta tạo điều kiện cho David Villa ghi bàn thứ 3 để giành chiến thắng chung cuộc 3-1, và đó là chức vô địch thứ 3 tại Champions League trong vòng 5 năm. Đó là màn trình diễn thể hiện chất lý của đội bóng và tài năng kiệt xuất của Messi. Tôi thấy may mắn khi đã ở đó và tôi nghĩ đó là trận chung kết ấn tượng nhất mình từng xem tại Champions League. Trận đấu diễn ra với nhịp độ tuyệt vời và cuối trận tôi thấy Alex Ferguson đã tìm Messi để bắt tay. Tôi đã chứng kiến những điều mà mình chưa bao giờ được thấy và có lẽ sẽ không bao giờ được thấy lại nữa. Sự tán thưởng vẫn tiếp tục và các kỷ lục liên tiếp bị phá vỡ. Anh ghi 68 bàn thắng chỉ trong một mùa giải. Và năm 2012, anh đã phá vỡ kỷ lục 85 bàn trong một mùa giải kéo dài 40 năm của Gerd Müller với 91 bàn thắng. Đó là một thành công to lớn, kể cả với chính anh. Và mùa giải đó, anh lần thứ 4 giành quả bóng vàng. Đồng đội của anh là Iniesta và Xavi được xếp thứ 2 và thứ 3. Nó đồng nghĩa với việc Messi là cầu thủ đầu tiên giành danh hiệu cầu thủ hay nhất thế giới quá 3 lần. Cậu ấy cực kỳ tuyệt vời, đơn giản là vậy. Không phải chỉ là như bạn nói rằng anh ấy làm này làm nọ. Cậu ấy quá tuyệt vời. Khi cậu ấy bắt đầu, chẳng có gì có thể ngăn lại được. Về căn bản là cầu thủ chuyên nghiệp, bạn có thể thấy mỗi ngày anh ấy lại hoàn thiện hơn theo một cái cách đáng kinh ngạc. Chỉ có Messi biết Messi có thể đạt được những gì, duy trì đẳng cấp đó. Và không chỉ là duy trì mà còn hoàn thiện hơn nữa khi mỗi mùa giải đi qua. Tuyệt vời, thực sự anh ấy là số 1. Vì chúng tôi đã nói quá nhiều về anh ấy nên thật khó để nói gì khác. Hiển nhiên Messi là số 1, là cầu thủ hay nhất lúc này và là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất lịch sử, nếu không muốn nói là số 1, vì những gì anh ấy đã đạt được, vì tuổi của anh ấy và vì tất cả những kỷ lục anh ấy đã phá vỡ. Anh ấy quyết đoán trong mọi trận đấu. Anh ấy là một cầu thủ quan trọng. Dù các cầu thủ ghi bàn thường phải ích kỷ, nhưng cậu ấy là anh chàng có thể hỗ trợ đồng đội rất nhiều. Mọi người không biết phải dùng từ gì để ca ngợi cậu ấy về điều này. Và với chúng tôi, cậu ấy là số 1. Messi đã phát triển sự nghiệp ở cấp câu lạc bộ tại châu Âu. Người dân Argentina chỉ có thể nhìn thấy đứa con yêu quý của họ trên TV hoặc khi anh trở về đảm nhiệm vai trò đội trưởng đội tuyển. Và mỗi khi như thế, sự ca ngợi và kỳ vọng đi theo anh đến bất cứ đâu. Khi Messi chơi tốt, cả đội thi đấu tốt hơn. Khi chúng tôi chuyền bóng cho cậu ấy luôn có cách tạo áp lực lên đối thủ và điều này dĩ nhiên hỗ trợ cả đội. Cậu ấy rất nhanh với những kỹ thuật không thể có trên hành tinh này. Tôi nghĩ đó là những phẩm chất làm cả thế giới ngưỡng mộ cậu ấy. Và dù bỏ qua danh vọng, tiền bạc cũng như thành công, cả thế giới ghi nhận những gì Messi bỏ ra để có được những thành tựu đó của cậu bé nhút nhát đến từ Rosario với ước mơ được chơi bóng. Bạn phải chiến đấu vì những gì bạn muốn trong cuộc sống. Ước mơ của tôi là trở thành cầu thủ và trở thành cầu thủ chuyên nghiệp. Tôi luôn chiến đấu vì mục tiêu đó để biến giấc mơ thành hiện thực. Và với sự hy sinh vô cùng nỗ lực, may mắn là tôi đã làm được điều đó.